Vụ VinFast và chủ kênh YouTube GoGo TV, hậu quả từ thông tin sai lệch là rất nghiêm trọng. Đằng sau mỗi doanh nghiệp không chỉ là hàng nghìn, hàng vạn người lao động, mà còn là cả một chuỗi cung ứng với rất nhiều các doanh nghiệp liên quan. Và thiệt hại này thì cực kỳ khủng khiếp. Chiều ngày 2 tháng 5 thì fanpage chính thức của hãng xe VinFast đăng thông điệp với tiêu đề VinFast không nhượng bộ trước thông tin gây hoang mang cho người dùng. Và xung quanh việc hãng xe hơi của Việt Nam VinFast yêu cầu làm rõ hành vi thông tin sai sự thật của chủ kênh YouTube GoGo TV đang thu hút sự quan tâm rất lớn của dư luận những ngày gần đây, thì phóng viên đã có cuộc trao đổi với luật sư Nguyễn Đình Phương Thảo, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh, phó giám đốc công ty luật bất động sản Hưng Vượng. Và có lẽ đến thời điểm này vẫn còn rất nhiều ý kiến trái chiều về việc doanh nghiệp có nên kiện khách hàng của mình hay không, và làm như vậy là thiệt hay lợi. Và bên cạnh góc nhìn pháp lý thì luật sư Nguyễn Đình Phương Thảo nhấn mạnh đằng sau mỗi doanh nghiệp không chỉ là hàng nghìn, hàng vạn người lao động, mà còn là một chuỗi cung ứng của rất nhiều các doanh nghiệp liên quan. Và thiệt hại này thì cực kỳ khủng khiếp. Mỗi trường ảo nhưng hậu quả thì rất thật. Từ góc độ của một luật sư thì bà có thể nhìn nhận như thế nào về sự việc giữa VinFast và chủ kênh YouTube GoGo TV, và đặc biệt là việc VinFast đã chính thức đưa ra vụ việc này ra cơ quan chức năng? Bà luật sư Nguyễn Đình Phương Thảo trả lời, khi có tranh chấp xảy ra thì thường có hai hình thức xử lý. Giải pháp ưu tiên sẽ là hòa giải, và trong trường hợp không hòa giải được thì doanh nghiệp có thể dùng các biện pháp pháp lý để bảo vệ thương hiệu và đảm bảo hoạt động của kinh doanh. Tự do ngôn luận là quyền của công dân, nhưng theo luật, khi đưa thông tin lên mạng, chúng ta phải chịu trách nhiệm về thông tin đó, phải đảm bảo các thông tin đưa ra là đúng sự thật. Và nếu đưa ra thông tin không đầy đủ, không chính xác, xâm phạm lợi ích của cá nhân và tổ chức, thì việc nhờ đến sự can thiệp và xử lý của pháp luật là quyền chính đáng của bên bị thiệt hại. Và theo quy định thì vụ việc khi được đưa tới cơ quan chức năng sẽ được xử lý ra sao? Và nếu chủ kênh YouTube GoGo TV phát ngôn không đúng sự thật như VinFast khẳng định, thì sẽ phải đối mặt với hình thức xử lý ra sao? Ai đúng ai sai sẽ do cơ quan chức năng kết luận dựa trên các chứng cứ các bên cung cấp. Và điểm đúng đắn là vụ việc đã được yêu cầu giải quyết theo pháp luật. Ở đây doanh nghiệp lựa chọn là đưa tới cơ quan chức năng để yêu cầu điều tra và làm rõ. Việc tham gia của một bên thứ ba với vai trò trung gian sẽ đảm bảo tính khách quan, công khai minh bạch và công bằng, vì pháp luật đảm bảo quyền và nghĩa vụ của hai bên là như nhau. Sẽ không có chuyện doanh nghiệp ỉ mạnh mà bắt nạt khách hàng, và không có chuyện dàn xếp sau lưng như tưởng thấy. Và nếu cơ quan chức năng có đủ cơ sở và chứng cứ để khẳng định chủ kênh GoGo TV phát ngôn sai sự thật, thì theo luật, người này sẽ bị xử phạt về hành vi lan truyền thông tin sai lệch, gây ảnh hưởng đến lợi ích của tổ chức và doanh nghiệp. Và ngoài ra thì cá nhân có nguy cơ phải bồi thường thiệt hại do những phát ngôn sai sự thật gây ra nếu doanh nghiệp thực tế bị thiệt hại, có yêu cầu và chứng minh được những thiệt hại đó là do lỗi và hành vi trái pháp luật của cá nhân gây ra. Đối tượng trong vụ này là chủ của một kênh YouTube với lượng follow khá lớn. Bà đánh giá như thế nào về hậu quả của việc lan truyền các thông tin sai lệch trong thời đại mạng xã hội bùng nổ như hiện nay? Luật sư trả lời, đầu tiên là ảnh hưởng về uy tín. Đối với doanh nghiệp thì uy tín chính là yếu tố sống còn trong giai đoạn hội nhập quốc tế như hiện nay. Và trước kia thì khi chưa có mạng xã hội, chưa có Internet, thì thông tin chỉ lan truyền qua hình thức là truyền miệng hoặc là văn bản, hoặc là các phạm vi tác động không quá lớn và có thể dễ dàng ngăn chặn hơn. Và đặc biệt trong trường hợp thông tin sai lệch, và như vậy thiệt hại cũng sẽ ít hơn. Nhưng ngày nay khi không có bất kỳ một biên giới nào cho các thông tin, thì một khi thông tin được đưa ra khỏi môi trường mạng sẽ ngay lập tức lan truyền đến khắp thế giới. Và nếu thông tin đúng thì không sao, nhưng nếu quá hoặc là sai sự thật sẽ có thể hủy hoại uy tín mà doanh nghiệp rất khó khăn mới có thể gây dựng được. Và thiệt hại này là điều rất khó có thể đong đếm và cũng rất khó để có thể phục hồi. Và đặc biệt là với các YouTuber có hàng trăm, hàng ngàn, thậm chí là hàng triệu người theo dõi, và mức độ ảnh hưởng do thông tin sai là cực kỳ nghiêm trọng. Điều thứ hai chính là tổn thất về kinh tế. Thông tin sai lệch có thể khiến cộng đồng quay lưng lại với doanh nghiệp và tẩy chay cả sản phẩm. Doanh nghiệp quy mô càng lớn thì thiệt hại càng nhiều. Nhẹ và ngắn hạn thì doanh nghiệp sẽ lao đao, và nặng thì kéo dài thì doanh nghiệp có thể phá sản. Thứ ba, đằng sau mỗi doanh nghiệp không chỉ là hàng nghìn, hàng vạn người lao động, mà còn làm các chuỗi cung ứng với rất nhiều các doanh nghiệp liên quan. Các công ty đại chúng còn có cả một cộng đồng các nhà đầu tư. Doanh nghiệp chịu thiệt hại thì tất cả các mắt xích có liên quan cũng sẽ phải chịu hệ theo. Và đây là điều mà rất ít người nghĩ tới khi xem xét các thiệt hại
mà các thông tin sai lệch có thể gây ra cho doanh nghiệp. Môi trường ảo nhưng hậu quả thì có thật, và thậm chí là có thể vô cùng nghiêm trọng. Thời gian qua thì đã có rất nhiều trường hợp cá nhân phát tán thông tin sai sự thật trên mạng xã hội và đã bị xử phạt hành chính. Và theo bà thì như vậy có đủ sức răn đe hay không? Luật sư trả lời, ở mức phạt hiện nay thì thường là dưới 15 triệu đồng, rất thấp và không đáng kể so với các lợi ích mà các kênh YouTube mang lại. Và với mức phạt đó thì dù nặng thì hàng trăm người cũng không hiệu quả và đủ tính chất răn đe. Xử lý nghiêm ở đây bao gồm là cả việc kết hợp chế tài bồi thường thiệt hại do thông tin sai sự thật gây ra, và điều này cũng đã được quy định rất rõ ở trong luật. Vụ kiện của VinFast đối với kênh YouTube GoGo TV sẽ là một tiền lệ rất tốt để tăng tính răn đe và ngăn ngừa các hậu quả lớn hơn. Về lý thuyết thì dù là cá nhân hay là doanh nghiệp cũng đều bình đẳng trước pháp luật, nhưng ở Việt Nam thì việc doanh nghiệp kiện khách hàng lại gây rất nhiều tranh cãi, và luật sư có thể lý giải như thế nào về việc này? Luật sư trả lời, trước hết là do đặc thù văn hóa ở Việt Nam thì duy tình hơn là duy lý. Dù quyền lợi bị xâm hại, nhưng phần lớn các doanh nghiệp vẫn sẽ ưu tiên chọn các phương thức dàn xếp hòa giải, bởi nếu đưa ra pháp luật thì sẽ rất bị mang tiếng là xử ép khách hàng, ỷ mạnh hay bắt nạt yếu. Và ngay cả khi doanh nghiệp đúng thì vẫn muốn giải quyết nội bộ, thay vì xử lý theo pháp luật để bảo vệ quyền lợi chính đáng của mình, vì không muốn kéo dài và bị bàn tán bởi dư luận. Và dù đúng hay dù sai thì vẫn sẽ rất ảnh hưởng tới hoạt động của doanh nghiệp. Điều thứ hai là các quá trình pháp lý, nhất là các vấn đề phức tạp, thường kéo dài và có khi là đến vài năm, nên doanh nghiệp thà chịu thiệt còn hơn là dấn thân vào cuộc chiến pháp lý dai dẳng, vì tâm lý rằng đợi được vạ thì má đã sừng. Điều thứ ba thì phần lớn các doanh nghiệp tại Việt Nam hiện nay, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ, doanh nghiệp gia đình, bộ phận pháp chế vẫn chưa thực sự được coi trọng. Và chỉ trong các doanh nghiệp lớn, các tập đoàn lớn, các công ty có yếu tố nước ngoài thì bộ phận này mới được đầu tư và hoạt động một cách hiệu quả. Vì thế, khi lợi ích của doanh nghiệp bị xâm hại thì đa số các doanh nghiệp sẽ ưu tiên gặp gỡ hòa giải hơn là yêu cầu giải quyết theo đúng pháp luật. Và việc này thì vô hình chung sẽ khiến môi trường xã hội và môi trường kinh doanh có những thông tin bị méo mó, mọi thứ sẽ không đi theo đúng con đường đúng đắn nhất. Vậy thì thưa luật sư, quan điểm của bà như thế nào về việc VinFast đưa vụ việc của chủ kênh YouTube GoGo TV ra cơ quan chức năng? Luật sư trả lời, xét về khía cạnh pháp luật thì việc này là hoàn toàn bình thường, bởi chúng ta đang sống và làm việc theo quy định của pháp luật. Ở một xã hội thượng tôn pháp luật thì dùng pháp luật để điều chỉnh các mối quan hệ cũng như là giải quyết các tranh chấp phát sinh phải được coi là văn minh và cần phải được khuyến khích. Trên thế giới thì việc các doanh nghiệp khởi kiện khách hàng gây thiệt hại là không phải hiếm. Và tại Việt Nam thì không phải vì điều này là chưa phổ biến, thậm chí là chưa ai làm, mà xem người đi đầu là sai. Thực tế ở Việt Nam cũng đã có rất nhiều vụ việc tương tự, nhưng doanh nghiệp không bị quan tâm quá mức bởi cộng đồng nên chúng ta không biết mà thôi. Thực tế cũng cho thấy rằng có rất nhiều vụ thỏa thuận không thành rồi mới dẫn đến việc yêu cầu pháp luật bảo vệ, dẫn đến việc tranh chấp nghiêm trọng sau đó. Như vậy, phải nhìn nhận một cách đúng đắn là việc yêu cầu các cơ quan chức năng can thiệp là cần thiết ngay từ đầu để đảm bảo tính khách quan và quyền lợi của cả hai bên. Và như đã nói, khi mà mức xử phạt hành chính còn quá nhẹ thì việc xử lý thiên về cảm tính sẽ dẫn đến tình trạng là nhận luật. Vì thế nên có những trường hợp điển hình được xử lý đến nơi đến chốn để tăng tính răn đe. Và sâu xa hơn thì tiền lệ này còn sẽ thúc đẩy sự thay đổi trong nhận thức pháp luật và hành xử của cộng đồng, và giúp ngăn ngừa những vụ việc nghiêm trọng hơn và gây thiệt hại lớn hơn cho kinh tế và xã hội. Và điều này càng có ý nghĩa khi sân chơi của chúng ta bây giờ không chỉ có ta với ta, mà còn có cả những doanh nghiệp nước ngoài vốn rất coi trọng pháp lý, cũng như việc chúng ta đang gia nhập sân chơi của thế giới. Điều này có nghĩa là những vụ việc như của VinFast đang tạo ra một tiền lệ tốt và nên khuyến khích để làm mạnh hóa môi trường kinh tế ở xã hội nước ta hay không, thưa luật sư? Luật sư trả lời, đúng như vậy. Cho dù phần thắng thuộc về bên nào thì trường hợp này vẫn có thể xem là một hành vi rất đúng đắn và tuân thủ pháp luật, bởi các phán xử các mâu thuẫn tranh chấp theo pháp luật là xu hướng văn minh trong xã hội hiện nay. Mặc dù có thể đây không phải là vụ việc đầu tiên, nhưng do được quan tâm bởi cộng đồng nên có thể xem đây chính là một vụ án tiền lệ. Và chính vì vậy thì nếu dùng tiền lệ để điều chỉnh hành vi của người dân luôn là một cách làm hiệu quả, giúp thông tin minh bạch hơn, có cơ quan chức năng làm trọng tài, thì chắc chắn
sẽ giúp đảm bảo quyền lợi cho các bên, chứ không bên nào phải chịu thiệt hại cả.